ไรสีอ่ะจุดคอมันแคบละออดอ่ะเก็บสมาอ่ะจะมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอ่ะทำไมล่ะจึ้งbị lúa kìa. Ôm mà đi. Đi hả. Bạn muối à. Đi hả. Trời nè thủng à. Đó. Bạn muối à. Đặt đi ra. Mùi thiết ấm mà nhớ à. Mùi ót à. Lành phì thiết mà. Chú là thiết à. Penyakin semua.
Lebih ya. Nè co à con này này à thùng mù tú quá cái sân ra nè thùng nổ à vậy ra bây giờ nè ra aja dulu aja cukup ini buah anak gua namat ya thật là co trời nha sọc rớt à này muốn là trời nha thủng mấy nè nè hả mùi thịt rồi nằm mất chứ nè thấy bụng dậy chưa đi hả ổ à này bay à senang kan kerubang aneh om gitu ya nih mana oh ya đây lon kia nè to lo này nè này hả cho nó nè được hả trời ơi này ha string đây nha ngâm cái này hả cho bị chậm ở này yeah. Yeah. Này yeah. Nè chua khó quá chúng ta rút ra
ba nèนี่ไงcái này bơi giờ quá hả đây hả ô đó nóទៀតអូច្រើនណាlăng á xịt đèn nha nó bùn pram tiếp đó mọc kia đây cái này crop đó à cho nó cái đó nè lên tuôn nè tray lợn nè biết chả đó là nghĩa bằng một cái nấu này bằng ba là thùng bay à thùng bay xây đèn tiệt nè 4-5 kg bắt đây đó nè, em tiếp